Sở Kiều truyện 2 đã khởi quay, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh không tham gia dàn diễn viên. Có một khía cạnh khác của Sở Kiều truyện 2 đặc biệt thu hút tôi, đó là những cảnh chiến đấu đẹp mắt và gọn gàng bằng nắm đấm, thực sự rất tuyệt vời. Tôi thực sự đã không nhìn thấy cảnh chiến đấu như thế này trong nhiều năm. Triệu Lệ Dĩnh đã thể hiện rất tốt vai Chu Kiêu trong Sở Kiều truyện 2, mọi ánh nhìn trong mắt cô đều vừa phải. Du Huân Yue do Lâm Canh Tân thủ vai là người xa cách, nóng nảy và hết lòng vì Sở Kiều, đồng thời cũng là vật tế thần. Nhưng dù Sở Kiều có nhìn lại bao nhiêu lần đi chăng nữa, Vu Văn Việt vẫn đứng sừng sững ở phía sau cô, mỉm cười chờ đợi. Sở Kiều truyện 2 gây chú ý khi khởi quay nhưng fan thất vọng vì Triệu Lệ Dĩnh không trở là Hoang Yantinanti, người đóng vai Tiểu Chu Kiêu trong mùa đầu tiên và nhận được nhiều lời khen ngợi về kỹ năng diễn xuất. Khán giả kỳ vọng cô sẽ tiếp nối truyền thuyết Sở Kiều và truyền sức hút mới vào nhân vật. Sở Kiều truyện 2 sẽ mở ra một chương mới, mang đến một bữa tiệc thị giác và cảm xúc. Trong lịch sử lâu dài của ngành điện ảnh và truyền hình, luôn có một số tác phẩm tựa như những vì sao sáng, dù thời gian có trôi qua vẫn được khán giả ghi nhớ sâu sắc. Sở Kiều truyện 2 là một tác phẩm như vậy kể từ khi phần đầu tiên được phát sóng, sự nổi tiếng của nó vẫn tồn tại lâu dài và số phận của các nhân vật trong vở kịch đã chạm đến trái tim của vô số người xem. Giờ đây tin tức về việc ra mắt Sở Kiều truyện 2 đã đến, nó giống như một viên sỏi rơi xuống mặt gây ra sự chú ý và bàn tán rộng rãi. Nhớ lại phần đầu tiên của Sở Kiều truyện 2, Chu Kiêu do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai chắc chắn là linh hồn của toàn bộ bộ phim. Kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của cô đã mang đến cho Sở Kiều sức sống tươi mới, đồng thời cô khắc họa một cách sống động hình ảnh một người phụ nữ đấu tranh sinh tồn và chiến đấu chống lại số phận của mình trong thời điểm khó khăn. Sự kiên cường, lòng dũng cảm, trí tuệ và sự theo đuổi không ngừng công lý và tự do của Chu Kiêu, theo cách giải thích của Triệu Lệ Dĩnh, dường như đã du hành từ thời đại đầy khói lửa đó. Khán giả đắm chìm trong thế giới của Sở Kiều, lo lắng cho mọi tình huống khó xử của cô và cổ vũ cho mỗi chiến thắng của cô. Cô và Sở Kiều đã thiết lập một mối quan hệ tình cảm khó tả. Sở Kiều truyện 2, nhiều người hâm mộ đã tràn ngập thất vọng và tiếc nuối. Phiên bản Chu Kiêu của Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành biểu tượng kinh điển, mang quá nhiều kỷ niệm và nguồn cảm xúc cho khán giả. Sự vắng mặt của cô dường như đã phủ bóng mờ lên tương lai của Sở Kiều truyện 2. Tuy nhiên, khi nhân vật nữ chính mới được công bố là Hoàng Dương Thiên Thiên, người từng thủ vai Tiểu Chu Kiều ở mùa đầu tiên, giống như một viên đá bất ngờ được thả xuống hồ tiếc nuối. Số phận giữa Hoàng Dương Thiên Thiên và truyền thuyết Sở Kiều đã được âm thầm gieo trồng ngay từ mùa đầu tiên. Khi đó, cô xuất hiện lần đầu trên màn ảnh với vai Tiểu Chu Kiêu khi còn trẻ nhưng cô đã bộc lộ tài năng diễn xuất xuất sắc. Trong vở kịch, cô diễn giải một cách hoàn hảo sự bướng bỉnh, dũng cảm và khao khát tự do của cô bé Sở Kiều. Kiên cường khi gặp hoàn cảnh khó khăn hay sự nhẫn nhịn cắn môi dưới khi đối mặt với sự bất công, cô đều đã nắm bắt và trình bày chính xác đến khán giả. Cơ thể nhỏ bé đó dường như chứa đựng nguồn năng lượng khổng lồ, mọi chuyển động, mọi biểu cảm đều đầy lôi cuốn, khiến khán giả có thể chân thực cảm nhận được những thăng trầm trong thế giới nội tâm của bé Chu Kiêu, đồng thời cũng khiến mọi người quan tâm đến sự trưởng thành của nhân vật này. Cuộc hành trình đầy tò mò và mong đợi, đồng thời nó cũng đặt nền tảng vững chắc để cô trở thành Chu Kiêu trưởng thành. Kể từ mùa đầu tiên của Sở Kiều truyện 2, Hoang Yantinanti đã từng bước vững chắc tiến lên trên con đường diễn xuất. Cô đã tham gia nhiều thể loại tác phẩm điện ảnh, truyền hình khác nhau, không ngừng trau dồi bản thân trong từng vai diễn và tích lũy kinh nghiệm từ phim truyền hình cổ trang đến phim truyền hình hiện đại,
từ vai phụ đến nhân vật chính, cô dần trở thành một diễn viên có kỹ năng diễn xuất trưởng thành hơn và thể hiện được nhiều loại vai hơn. Mỗi vai diễn cô từng trải qua khi lớn lên dường như đã mở đường cho việc cô trở lại đóng vai Sở Kiều trưởng thành trong Sở Kiều truyện 2. Ngày nay, cô không còn là cô bé ngu dốt ngày xưa nữa mà là một diễn viên trẻ có đủ sức mạnh và tiềm lực để tiếp nối huyền thoại Sở Kiều. Đối với khán giả, sự trở lại của Hoang Giantinanti không chỉ là sự tiếp nối của sự quen thuộc mà còn tràn đầy sự mới mẻ và kỳ vọng. Mọi người đều tò mò xem cô sẽ truyền sức hút độc đáo của riêng mình vào Chu Kiều trưởng thành như thế nào trên cơ sở kế thừa bối cảnh cảm xúc và bản chất nhân vật của phần phim đầu tiên. Liệu trong tâm trạng của Sở Kiều sau khi trải qua nhiều khó khăn và trưởng thành, Sở Kiều sẽ diễn giải sự khôn ngoan và lựa chọn của Sở Kiều như thế nào khi phải đối mặt với những cuộc đấu tranh chính trị phức tạp hơn, những bất bình và những vướng mắc về tình cảm. Tất cả những điều này đã trở thành điểm nhấn được khán giả chờ đợi bấy lâu nay. Sở Kiều truyện 2 đã được tân trang lại hoàn toàn kể từ khi ra mắt. Đội hình mới có danh tiếng thấp và bị ghét vì không cập nhật Triệu Lệ Dĩnh và Linh. Mặc dù Sở Kiều truyện 2 không phải là tác phẩm tiêu biểu và phê phán nhất của hai diễn viên chính Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, cũng không phải là tác phẩm chuyển thể của họ, nhưng độ nổi tiếng của nó quả thực khá cao khi cả hai đều nổi tiếng và ngày càng phát triển. Quả thực đã có nhiều đóng góp. Ít nhất có hai người hâm mộ tiếp theo. Tuy nhiên, tin đồn về Sở Kiều truyện 2 đã lan truyền mấy năm nay nhưng chưa hề được xem phim. Không ngờ trước đó, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh lại hợp tác quay một bộ phim truyền hình cổ trang, và họ sẽ chuyển sang một bộ phim du hành cùng Phượng Hoàng hoàn toàn khác. Độ nổi tiếng của phiên bản trực tuyến gốc của cuốn tiểu thuyết quả thực không hề thấp, fan của hai bên cũng khá mạnh, đội kịch cường điệu cũng khá phù hợp. Tuy nhiên, điều đáng tiếc là Du Du cùng Phượng Hoàng lại vô cùng tầm thường trong nhiều bộ phim truyền hình trực tuyến tương tự. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân lại hợp tác và không đạt được thành tích rực rỡ nữa. Điều này cũng phản ánh hai người quả thực đã bước vào tuổi trung niên và đang nỗ lực chuyển hóa, ngoại hình cũng dần phát triển theo hướng trưởng thành và thăng trầm. Chúng ta không những không còn ở trong vùng an toàn mà còn trở nên vô cùng bất hòa. Có thể nói, cuối cùng chúng ta đã được hưởng những lợi ích do lúa trẻ và kịch múa rối cổ mang lại. Có lẽ chính vì du hành cùng fan kém phổ biến hơn nhiều và có danh tiếng tốt hơn về truyền thuyết Sở Kiều, mặc dù độ nổi tiếng của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn nhưng nó không còn phù hợp với thể loại này nữa. Vì vậy, Sở Kiều truyện 2 sẽ không bổ nhiệm lại hai người tiếp tục đóng vai chính. Ngay cả khi họ có thể thu được một số lợi ích nhờ tiếp tục nổi tiếng như phần đầu tiên, họ vẫn thiếu tiềm năng và sức chịu đựng. Quả thực gần đây đã có tin tức về việc ra mắt Sở Kiều truyện 2, nhưng phải nói rằng đã có sự luân chuyển nhân sự quy mô lớn trước và sau hậu trường. Trước đây do Siêu Media và Keton Media sản xuất, Woo Jin-won đạo diễn, với Jia Wen, Giang Tao và những người khác làm biên kịch, và được phát sóng trên truyền hình vệ tinh Hồ Nam. Sở Kiều truyện 2 đã thay đổi nhà sản xuất. Phim sẽ do Giao Kê Media sản xuất, với Giang Men là nhà sản xuất chính. Phim sẽ được phát sóng trên Iki và Tencent Video, với Lu Hao Jiri là đạo diễn và Wei Y là nhà sản xuất. Đạo diễn. Về diễn viên, Sở Kiều truyện có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân và Du Xiao, với Đặng Luân và Jin Sai-ji là những khách mời đặc biệt. Ninh, Cao Sai, Ruan Sen-wen, Lee Ru-jia và những người khác cùng tham gia. Về Sở Kiều truyện 2, phim có sự tham gia của Lee Jung-rui và Lee Sia-ko-cần và Lee Men là các diễn viên chính. Rõ ràng là ngoài việc cùng tên,
Hai bộ phim này không có sự liên tục trong câu chuyện và hoàn toàn không liên quan đến nhau ở các khía cạnh khác. Nỗ lực như vậy chỉ đơn giản là một bên không còn muốn vận hành IP nữa, trong khi bên kia đang cố gắng kiếm lợi nhuận với sự trợ giúp của IP. Bây giờ nhìn lại, nếu không có sự ảnh hưởng của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, cũng như sự giúp đỡ của Ly Kim và Du Xiao, rất nhiều fan của bộ phim trước và fan của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đương nhiên sẽ cảm thấy chán ghét Sở Kiều truyện 2. Có lẽ tôi sẽ không xem, hoặc tôi sẽ phàn nàn và bỏ cuộc sau khi xem một phần. Tuy nhiên, đội sản xuất mới của Giang Men nên hiểu rõ vấn đề này và những rủi ro liên quan. Nên chúng ta hẳn đang tham gia một canh bạc. Đầu tiên, dàn diễn viên mới tuy không nổi tiếng nhưng kinh phí lại tương đối thấp. Nếu tiếp tục mời những ngôi sao tên tuổi như Triệu Lệ Dĩnh và Đậu Hiểu sẽ mang đến áp lực cực lớn về mặt thù lao. Thứ hai, việc thay thế một nhóm diễn viên mới có thể tạo ra những điểm nhấn mới và ít nhất khiến một số khán giả tỏa sáng. Về cốt truyện và hiệu ứng diễn xuất, thì chúng ta chỉ có thể chờ xem. Hiện tại, dù tệ đến đâu thì nó vẫn có thể lọt vào giới phim truyền hình trực tuyến đầy rẫy những vở kịch dở. Sự ra mắt của Sở Kiều truyện 2 đồng nghĩa với việc một chương mới sắp bắt đầu. Mặc dù thật đáng tiếc khi Triệu Lệ Dĩnh không trở lại nhưng việc Hoàng Dương Điền Thiên tiếp quản đã cho chúng ta nhìn thấy những hy vọng và khả năng mới, cho chúng ta lý do để tin rằng với sự làm việc chăm chỉ của Hoang Yantinanti và sự sáng tạo cẩn thận của toàn bộ đoàn làm phim, Sở Kiều truyện 2 sẽ mang đến cho chúng ta một bữa tiệc hình ảnh và cảm xúc hoàn toàn mới, tiếp nối huyền thoại huy hoàng về chu cuộc đấu tranh vì đức tin và tự do của Kiều trong thế giới bị chiến tranh tàn phá đó. Chúng ta hãy chờ xem để được chứng kiến ánh sáng chói lóa của chính Hoàng Dương Thiên trong Sở Kiều truyện 2, tạo thêm điểm nhấn mạnh mẽ cho bộ phim truyền hình và điện ảnh kinh.